Leo cây mỏi mệt này, leo cây mỏi mệt quá à. Để ngồi một góc ngủ lúc nào không biết hả? Leo cây mỏi mệt chẳng ngủ hả? Chỗ ngủ à? Kéo tay không được quan tâm luôn à? Chỗ kéo tay là nó cũng kệ luôn này. Kéo tay cũng kệ là ngủ say chưa nè. Ôi trời ơi, ngủ không biết gì luôn ạ.